có thấy cái anh mà đi ô tô cao cao mặc vest lúc qua em thì không thấy. Có hôm qua em là hôm qua em mua gì nhưng hôm nay không thấy đâu. Tăng mình đã biết rồi. Chú ơi, cháu hỏi cái có chú có thấy cái anh nào mà đi ô tô đen với lại mặc vest qua đi mua đồ không chú? Không. Chú qua đây có thấy qua mua đồ không ạ? Không. Ai này? À, Tuấn gì? Vâng. Bảo gì nó? Có việc gì không? Cháu từ hôm qua mai anh thấy không thấy về cháu hỏi xem anh cũng mua đồ như thế. Xem nào. Từ hôm qua này không thấy qua đây. Không thấy qua đây hôm nào cả. Lại đi mất tích rồi. Về đang lo. Thế nào? Còn mất chú nhé. Cảm ơn chú nhé.
khăn nước lắm nhỉ. Đây không có nước uống à?
Thật bẩn quá nên giặt cái. Chú bán xăng đây có thấy cái anh này nói không chú? Hôm qua đổ xăng ở đây. Đổ xăng đây thì qua ngay mà. Có đổ xăng ở đây mà. Chú có thấy cái anh này hôm qua chúng qua đây có đổ xăng đây không ạ? Đúng rồi, hôm nay hôm qua không thấy. À thế à? Vâng. Cảm ơn anh nhé. Cảm ơn chú nhé. Bây giờ cũng thấy ạ. Anh ơi. Cháu ạ. Em người yêu của anh Tuấn. Họ sắp cưới ạ. Anh ơi cho em hỏi anh Tuấn từ qua hôm nay anh có ở công trình không ạ? Không em, cách đây cũng lâu lâu rồi anh đi ghé. Có nghĩa là ngày hôm qua Tuấn nó không đến đây cả. Không, lâu rồi cũng không đến đây. Em đến đây tìm Tuấn có việc gì vậy? Tuấn em mới nay từ hôm qua hôm nay công ty về anh ạ. Vâng. Em đang lo quá không biết là anh ấy kiểu anh ở công trình hay là sợ anh đi đâu thì Anh cũng sao? Anh cũng không biết nữa, nhưng mà qua nay sếp của anh là sếp của anh Tuấn ấy Dạ. gọi không liên lạc được em ạ. Vâng, em cũng gọi suốt cả từ đêm qua nay cũng không thấy về nhà. Ừ.
gia đình đang lo quá, đang đi tìm, đang hỏi mấy chỗ mà cháu nó hay đi đến, hỏi xem có gặp cháu không. Để cháu thử liên hệ với mấy cái chỗ khác xem cháu Vâng. có tìm được Tuấn hay bạn Tuấn. Thế anh bảo em có liên lạc được thì Gọi về cho gia đình. nói anh báo em gọi về báo cho bác bên nhé. Vâng. Chắc cháu Lo quá. lo. Lo quá mà nó chả đi qua đêm bao giờ mà hôm qua lại không thấy nó về. Rồi tí nữa gửi lại số điện thoại xong rồi mình có gì mình liên lạc lại nhá. Vâng. Mình cũng tìm mấy chỗ mà không thấy thì À bác ơi, hay là mình chỉ về công ty Tuấn xem anh có ở đấy không để hỏi mọi người xem nào. thế thì về đến chỗ đấy mà không có thì tôi cần phải báo công an vậy. May mắn là nó ở đấy thì nếu mà nó ở đấy thì mình liên lạc thì nó đã nghe máy. Mình không liên lạc được thì chắc là không có ở đấy không vào. Vâng, ở đây đi cháu cần bác đây. Ủa anh Đức, mấy hôm nay anh có liên lạc với anh Tuấn không? Anh từ hôm qua nay anh chưa thấy đâu cả. Sao? Mình bảo liên lạc để gặp tìm mấy bạn đấy, kế hoạch cần xác nhận nhưng mà anh không thấy đâu. Từ sáng giờ em cũng gọi anh Tuấn mà không được ấy. Em bây giờ còn nhiều giấy tờ để giải quyết, phải có chữ ký của anh Tuấn thì em mới hoàn thành được. Vừa đây thế anh thì anh điện anh Huy ở trên cái sư không thấy lên công trình. Chắc là gia đình anh ấy công việc. Hôm qua thì anh vội vàng ấy. Nhưng mà bây giờ em cần phải giải quyết nhiều thứ lắm, nếu mà không được á thì mấy cái hợp đồng đâu có giải quyết được đâu. Sao mà Thì có khi phải điện cho sếp tổng thôi. Mình phải điện hỏi sếp tổng xem là kế hoạch như nào. anh thử xem nhé. Anh thử liên lạc với họ xem được không? Thì anh Tuấn ở đây. Vâng vâng. Mới vào chị ơi. Ui, chị à? Chị ạ. Dạ, bác. Dạ. Chị anh Chị không? em xin hỏi anh Tuấn mới đây còn lên văn phòng nhỉ? Từ qua hôm nay. Chị cũng không biết ạ. Vâng. Em thấy Đức cũng đang hỏi là tại vì từ qua hôm nay em cũng không liên lạc được ấy. Thì Anh không về văn phòng dạ ạ? không, anh Đức vừa mới gọi lên văn phòng, không biết họ nói gì anh Đức. Ông cũng không liên lạc với anh Tuấn. Vậy Ui, đi đâu? Biết anh đi đâu là từ hôm qua đây Tuấn nó không đến văn phòng. Dạ không ạ. Và cháu hôm qua cháu cũng lên công trình, sáng cũng lên mà không gặp. Từ hôm qua này không thấy thì về. Đây để xảy ra vấn đề gì không? Dạ, bác với chị có không liên lạc được ạ? Tuấn điện hôm qua bảo là chị đợi ở nhà, chị nấu cơm ấy. Vâng. Thế xong rồi chị đợi mãi, không thấy anh đi về, đêm qua cũng đi về, lo quá. Bác với chị đã tìm hết những chỗ xung quanh chưa? Chị cũng đi hỏi mấy chỗ rồi. Mấy chỗ rồi nhưng mà không thấy. Dạ, vậy thì để bọn con cũng đi thử đi kiếm, thử đi hỏi những cái chỗ khách hàng xem là anh Tuấn có đi bên đấy không. Rồi có gì thì chị cho em xin thông tin, xong rồi có gì em liên lạc với chị nhé. Đây số Dạ. 092 Dạ rồi. 1994 Dạ rồi. 222. Dạ. Có gì bác nhờ các con liên lạc nếu mà được thì liên lạc với bác để bác yên tâm. Dạ vâng. Trên đó thấy mình phải báo lên cơ quan thì nó Chị cũng đang định báo cơ quan. Các bác đang bảo là nếu mà hỏi mấy chỗ lân cận mà không thấy thì phải báo công an. Dạ vâng. Còn mà tìm bác Mỹ Hoa là cũng lấy đi mấy điểm rồi nhưng mà không thấy không có. Dạ vâng. Đi đâu? Đến chị làm nhé. Vâng, bạn chào. Nếu em đi thì em liên lạc với chị. Vâng. Dạ. Bác với chị rồi ạ? Bác chào. Dạ. Cái tối này đi đâu?
cháy rồi. Bóng này nào. Nước suối rồi. Có nước uống rồi. Ăn no là mình phải đi kiếm đi làm, không ở đây mãi nữa. Ở đây này mà chết đói. Mình tìm hiểu cho mình là ai mới được. Mình không thể để mình như này mãi được.
giờ mình phải ăn no mình đi kiếm việc để làm, mình đi tìm hiểu mình là ai mới được. Mình cứ đây mãi này mình biết mình là ai. Đây cũng gần khu đông dân cư, chắc ra ngoài kia sẽ có người biết mình thôi. Xung quanh đây mình thấy nhiều nhà cửa này, chắc là có người dân ở đây. Quần áo khô rồi. Sao không người ở nhỉ? Tướng quen rồi, chả thấy ai đến nhỉ? Bỏ hoang nhà này. Thôi dù sao cảm ơn chủ nhà đã cho tôi tá túc. Vẫn hết rồi. Sao mình ra nông nỗi này? Tại sao mình như này?
xưa mình đã nhỉ? Mình có gia đình không nhỉ? Mình có vợ con gì chưa? Dép nào? Tại sao mình lại bị ngã xuống ao?
nữa nhỉ? Mày là ai đấy? Mày là ai? Mày tên là gì? Cậu là ai? Đây là không nhớ gì hết này. Bye bye nhé. Anh ạ. Chào bác ơi. Bác ơi, vẽ đến đây có việc gì nhỉ? Em có việc đang muốn nhờ các anh xem bọn em mới nhà em tối hôm qua hôm nay đi tìm không thấy đâu, mất tích anh ạ. À thế ạ, thế mời bác vẽ em ra ngoài bàn một chút. Anh ơi, em muốn nhờ các anh thử điều tra tìm kiếm người yêu em xem thế nào. Từ hôm qua hôm nay không liên lạc được anh ạ. Em bị toàn thuê bao. Mất tích à? Vâng. Anh ấy mất tích lâu chưa? Từ hôm qua anh ạ. 2 ngày hôm nay rồi, với em tìm Điện thoại không liên lạc được. Vâng. Thì anh đấy hôm ấy thì cũng tầm chiều tối thì anh ấy điện cho em bảo là anh giờ anh chuẩn bị về. Thì về ăn cơm ấy, thì xong rồi em cũng đợi, nhưng mà một lúc sau thì càng tối thì không thấy anh ấy về cả. Với điện thì toàn thuê bao tắt máy thôi. Thực ra trên địa bàn mình dạo gần đây là nhiều vụ mất tích, rất nhiều vụ mất tích, thì không biết là hình như là có một nhóm giang hồ nào đấy đang lộng hành ở khu này. Thì bây giờ em cứ tường trình, sau đó anh sẽ ghi lại nhé. Rồi bọn anh sẽ giúp em và bác tìm lại anh đấy. Thì gia đình cũng nhờ các cháu là tìm giúp con trai bác. Vâng. Cháu nó mất tích 2 ngày hôm nay mà. Bác với em nó đi tìm mấy ngày hôm nay rồi cũng không thấy đâu. Điện. Nhưng em từ trước nay anh ấy chả bao giờ đi về đêm hôm như thế đâu anh ạ. Nên là em cũng lo, chỉ sợ anh ấy lại xảy ra chuyện gì đấy, tai nạn hay là có ai làm gì anh đấy thôi. Nên em sợ lắm. Thì con trai bác tên là gì nhỉ? Cháu tên là Nguyễn Văn Tuấn. Nguyễn Văn Tuấn à? Vâng. Thì em ơi, công việc của anh đấy là gì? Nhà em làm giám đốc công trình anh ạ. Giám đốc công trình. Vâng. Thì lúc mà cái hôm mất tích em có nhớ được là anh đấy mặc quần áo gì không? Nhà em thì hay mặc vest với lại áo trắng ấy. Vâng. Thì còn anh đấy đi xe gì? Nhà em vẫn đi xe ô tô Benz màu đen. Xe ô tô màu đen. Vâng. Rồi đợi một tí anh sẽ ghi vào đây. Để em mong là các anh đi tìm hộ em với lại bạn mẹ. Bình thường trong cuộc sống anh có xích mích với ai không? Không ạ. Nhà em thì sống hiền hòa lắm, hòa đồng, không có xích mích gì. Không quen rủ, không xích mích với ai. Vâng. Bác ơi, theo cháu thì giám đốc xây dựng thì khả năng là nhiều việc và cũng hay phải ăn nhậu rồi đi đêm về hôm, thì không biết là con trai bác có như vậy không ạ? Không, con trai bác thì nó hiền lành lắm, mà nó không có hay đi nhậu đi nhặt gì đâu. Cứ đi làm là đến tối là nó về, chứ không bao giờ nó đi qua đêm bao giờ. Vâng.
Hôm nay là 2 đêm nay không thấy, 2 ngày 2 đêm rồi không thấy cháu về. Vâng. Gia đình lo lắm, bây giờ các cháu là có phương án nào để giúp gia đình xem có tìm thấy cháu không? Vâng. Thì theo lời khai của bác với em thì cháu kết luận là anh ấy là một người chăm chỉ, chịu khó làm ăn và cũng ngoan ngoãn. Như vậy mà mất tích 2 ngày thì cũng là đáng lo đấy. Thì bây giờ cháu sẽ lập biên bản này, sau đó là mời bác với em ký vào đây. Rồi ngay một lát nữa thôi bọn cháu sẽ tiến hành điều tra và tìm hiểu, hy vọng là sẽ sớm tìm được anh về cho bác với em nhé. Gia đình tôi cứ chăm sự vào nhờ và các cháu. Vâng. Bây giờ gia đình đi tìm cũng mấy chỗ cháu nó hay đến ấy thì không thấy rồi. Vâng. Giờ không biết tìm ở đâu được. Rồi. Đây là cái bản tường trình mà anh đã lập rồi. Thì bây giờ mời em ký tên và để lại cho anh cái số điện thoại liên lạc. Thì khi nào mà anh tìm được anh đấy thì anh sẽ liên hệ. Vâng. Bác cũng đừng quá lo lắng nhé. Sớm thôi là bọn cháu sẽ tìm được thôi ạ. Đây phải không ạ? Chăm sự nhờ các cháu tìm giúp gia đình. Rồi. Bác lo lắm, Vâng. cả đêm Thì... cả ngày không ăn không ngủ được, lo lắm. Và ngay Không đi thế này bao giờ cả. ngay ngày hôm nay thì chúng cháu sẽ tiến hành là truy tìm anh đấy. Thế rồi thì thôi thì chăm sự nhờ các cháu nhé. Và thì bác với em cũng đừng quá lo lắng nhé. Thì thôi cũng muộn rồi, thì hai người cũng cứ về đi. Khi nào có tin thì anh sẽ gọi vào số điện thoại này của em và báo cho gia đình biết nhé. Cảm ơn cháu nhé. Vâng. Chào bác. Chào em. Tôi không phải buồn đâu. Mình báo công an rồi chắc là công an sớm muộn nó tìm ra thôi. Chắc là công an người ta giỏi lắm, người ta tìm đầy những vụ khó khăn lắm người ta cũng tìm thấy. Cháu cũng mong thế bác. Không phải buồn. Chắc chắn là công an người ta tìm được. Xem ở trong cái chỗ giấy tờ của nó sẽ có thông tin gì đúng không? Tính của anh đấy. Mà cứ ngồi ở nhà này nó làm cái tính hôm nay nó không về, mấy ngày nó không về. Mấy ngày nó không về.
con đi. Giờ em không biết tìm anh ở đâu rồi bây giờ. Những cái thông tin gì ở đây giấy tờ sổ sách gì đâu cũng để lại. Cầu trời vẫn phạt cho phù hộ độ trì cho con trai của con bình an vô sự không làm sao. Ô ba, chị, Tuấn có cái chết. Anh Tuấn hôm nay không về. Anh Tuấn làm sao? Thì không biết được từ nay mấy anh có về mà có điện được không? Mấy ngày chưa về. Làm sao? Anh sẽ nói chuyện gì được hả? Không biết thì ăn đi đâu mấy ngày nữa thì để về. Đi cả xe luôn đó. Cả xe đi mấy ngày, 2 ngày hôm nay rồi nó không thấy về, lo quá. Thế việc này gặp báo Nga hay gì chưa? Bao nhiêu triệu đi tìm mấy ngày không thấy. Không thấy rồi. Hôm nay vừa đi báo công an lại rồi. Đi báo rồi. Nó lo quá, anh có làm sao không? Và cháu ở trên kia cháu nghe tin thì nay cháu mới xuống được rồi. Chị bác đi tìm nhiều nơi được không? Đi tìm hết rồi. Mấy chỗ nó hay đến thì các bác đi hết rồi. Nó không thấy. Đến lên mấy ngày cháu có thấy Tuấn lên đấy không? Đấy, cháu thì không thấy. Trước thì thỉnh thoảng có chị với anh hay lên nhưng mà đợt này thì không thấy lên. Và đến nay cháu thấy nghe tin thì anh như thế. Cháu xuống hỏi có phải không? Hay không biết anh đi đâu hay là anh có làm công việc ở đâu xa mà? Không, nó chỉ lên công trường với lại quanh quanh ở đây thì mọi lần cứ đi rồi sáng đi tối lại về. Đợt này 2 ngày nay cũng thấy về. Thì về điện không được hả? Điện thì tôi bao không được. Này bác lo quá, hôm nay bác đi vào công an. Báo công an. Họ có tìm được thấy cho không? Chị sao? Chị ốm à? Chị mấy hôm nay uống tí. Sức khỏe không được ốm. Chị Cố gắng không sao được. Chắc anh trước kia em đi làm không tâm lo quá, em nghĩ là không phải nhưng mà xuống giờ thế này không biết anh đi đâu nhỉ? Cháu về đến đấy cháu thì đi hỏi quanh quanh chỗ anh Tuấn hay đến ở trên đấy. Vâng. Để xem có không. Vâng. Thế có bao giờ anh Tuấn đi như này chưa? Không, anh có bao giờ đi thế này đâu. Đi bao giờ thì cứ đến tối là về, mà hễ mà về muộn tí là anh nó lại điện về báo cho bác biết mà. No chưa? No lắm anh ạ. Ngon không? Ngon. Em mong hôm nào anh cũng lên nấu cho em ăn nhé. Anh chắc là nấu ăn ngon nhỉ? Anh cũng biết nấu bởi vì ngày xưa anh cũng ở nhà ai phải anh hay phải nấu. Anh ơi. Hả? Em cũng đang lo một cái là bây giờ sợ chị ấy lên rồi lại cứ lúc anh có ở đây rồi chị ấy lại làm gì em ấy. Chị nào? Tuyền. Anh cũng sợ, nhưng không sợ, có anh đây không sợ. Đấy vừa anh có cho số điện thoại đấy. Với lại bây giờ anh cũng thường xuyên lên đây. Thì bảo về dưới kia mà anh thì không về. Giờ Thái cũng chưa muốn về anh ạ. Hôm em nói chuyện với Thái thì Thái cũng đang phân vân bảo là giờ xuống đấy thì cũng ngại cả anh với bác ấy. Ngại gì? Thế là cứ từ từ đã chị. Thế Thái bảo em thế. Thế thì mình cứ tổ chức đám cưới sớm là sớm mình tốt. Vâng. Yên tâm nhưng không phải sợ nhé. Vâng. Không phải lo lắng gì, có anh đây rồi. Em chỉ sợ chị ấy làm hại đứa bé thôi chứ em không sao cả. Không, anh chắc quyết đang để chuyện đấy xảy ra đi. Vâng.
Em không phải lo gì đâu nhé, có anh ở đây rồi. Anh ơi, Cái anh gì đây. đấy? Em vẫn cất cái chìa khóa ở trong túi quần từ mỗi hôm ấy. Quên là bảo là thôi đưa cho anh cầm một cái, có gì anh lên, ví dụ em không có nhà thì đấy mình cứ ngồi đợi em được. Cái khóa nhà này đây à? Vâng. Em có 2 cái mà. Một cái em để trong kia rồi, anh cứ cầm lấy cái này nhé. Thế vậy cũng được. Xong rồi có gì anh lên, dù anh đợi em thì anh mở cửa em vào trong nhà nằm nghỉ tí cũng được. Rồi. Không phải lo gì nhé. Bây giờ cứ đừng lo lắng, chủ yếu là làm việc ít thôi nhé. Có anh đây rồi. Cùng nhau bảo vệ con nhé. Bụi to hơn này. Nhà, thế em định đặt tên con gái là gì? Em chưa nghĩ đến. Hả? Em chưa nghĩ đến. Để em nghĩ nhá. Nào Hoa tháng đây. Năm sinh ấy. Cái năm sinh những ngày năm mất sao? Cái này là dễ chịu. Còn cây cối nó mát. Thẳng lên đây. Quá à. Hơi nắng ấy. Giơ tay thôi. Này tối mát lắm rồi. Ôi nắng lắm nha. Thế có gì để cháu đi lên quanh hỏi cho người ta có biết anh Tuấn không ạ? Xong rồi cháu bảo. Cháu về đến đấy cháu để đi. Chị sao ạ? Chị mệt tí. Mệt à? Có sao không? Anh Tuấn. Không phải nghĩ gì nhiều vậy. Rồi mọi chuyện sẽ qua thôi. Đừng có nghĩ nhiều về ảnh hưởng em bé. Bây giờ cố gắng nhiều. Chắc là Thế thì cứ cố gắng chờ xem nào. Bây giờ còn chờ làm nào ạ? Đây. Thôi cháu đi xin phép về bên nhà dưới nhé. Thế cứ ở trên này mệt thì cứ ở trên này nghỉ, về từ đấy làm gì? Thôi cháu về từ đấy nhớ đâu anh Tuấn lại về đấy, không có cháu ở nhà. Thế nói thế thì về nhà dưới thì bác xuống đấy, không có là một mình lại cứ suy nghĩ. Không sao, cháu ở dưới nhà mẹ được. thế thôi bác cứ đây Bác để cháu ở dưới nhà xem thế nào. để cháu đưa chị xuống được ạ. Thế Khái đưa chị xuống một bác nhé. Dạ vâng. Thế bác ở nhà xem nhỡ Tuấn nó về đã không có ai ở nhà nhé. Thế đưa chị xuống cái đấy ủng hộ bác ạ. Vâng, đi bác nhé. Chết. Đi cái này đấy. Đưa chị về nhà nhớ bác nhé. Vâng, cháu đi vâng. Cháu về đấy bác. Bác ở nhà bác nhé. Cháu đi. Thế có gì Khái cứ chịu có xuống này chăm chị hộ bác nhé. Dạ vâng, cháu đi bác.